Đây là một câu chuyện mà điểm tích lũy là vua, quản trị viên chính là vua của đoàn tàu. Tuy nhiên, vị vương giả mạnh nhất hiện tại này đã bị xử lý rồi. Lúc này, tại nơi ở của quản trị viên số 3, cái đầu rồng bị mất vài miếng vảy lại hiện ra. Rồng con muốn ôm đã vượt qua nhiệm vụ khiêu chiến ở toa số 3. Vị quản trị viên tiền nhiệm vốn bị phong ấn đã thoát ra ngoài, gửi thông báo đến toa số 4 và số 5, triệu tập tất cả thành viên của tổ tiếp viên ở cả 3 toa tàu. Tất cả người chơi lão luyện tiến hành phong tỏa toa số 4. Ở một phía khác, người bị truy nã trên toàn mạng, Tô Bạch Diệp vừa ngủ dậy sau khi đã ăn no uống say, thì thấy nhân viên chuyển phát nhanh trước mặt, chính là Linh Anh trợ lý đang hóa trang. Giáo đầu, thư của ngài đều ở đây hết rồi. Sau khi lờ đi Linh Anh trợ lý đang muốn xin tiền ba, cậu ta tiện tay vứt bỏ một đống lệnh truy nã, rồi nhìn vào những bức thư còn lại. Phần thưởng nhiệm vụ khiêu chiến toa số 3 là kim cương ngẫu nhiên, đạo cụ lấy trộm, khu không gian là đạo cụ ràng buộc, giới hạn ở 1 tầng. Sinh trưởng tự nhiên, không thể cướp bóc các món đồ phẩm cấp kim cương. Nếu người ràng buộc ra đi liên tiếp 3 lần, thì hũ không gian sẽ bị hủy hoại hoàn toàn sau khi ràng buộc. Tô Bạch Diệp tiếp tục lật xem các thư mục. Vương Lạc gửi thư tới rồi. Việc thứ nhất là toa tàu đã bị phong tỏa. Hình như là vì không bắt được rồng con muốn ôm thì phải. Chắc đó là một con sủng vật lợi hại nào đó. Việc thứ hai là về lệnh truy nã. Tôi cũng nhận được lệnh truy nã cấp 5 ghi. Tôi đã chọn đến sảnh tiếp viên, muốn đối mặt giải thích rõ ràng mọi chuyện. Nhưng ai mà ngờ được, một người chơi mới đang mang lệnh truy nã 5 ghi như tôi, chạy tới chạy lui trong sảnh tiếp viên, mà chẳng có ai thèm đoái hoài gì cả. Tôi nghi ngờ là do kẻ đứng sau Phương Lâm đang trả thù. Chỉ cần không tự thú trong vòng 72 giờ, lệnh truy nã sẽ được nâng cấp. Đối phương cố tình làm vậy đấy. Việc thứ ba là tôi định học một nghề ở tổ đạo cụ, vừa làm thuê vừa thu thập thông tin, để có chỗ đứng chân trên đoàn tàu lạc lối. Cuối cùng là tất cả đạo cụ ẩn danh đã bị gỡ khỏi thị trường. Vốn dĩ chỉ có 2 điểm một cái, giờ nghe nói ở chợ đen phải mất 50 điểm một cái. Đã thế còn có giá mà không có hàng. Đây là thẻ đổi tên mà tổ đơn phương tặng tôi. Có lẽ bây giờ cậu cần nó hơn tôi. Nhìn vào tấm thẻ đổi tên, Tô Bạch Diệp suýt chút nữa là cảm động đến ngất xỉu. Cậu ấy dọn sạch mặt bàn, lấy giấy bút ra viết thư. Vương Lạc, tôi đã nhận được rồi. Chúc anh mọi sự bình an. Sau vài câu chào hỏi đơn giản, Tô Bạch Diệp đi thẳng vào vấn đề chính, dặn dò Vương Lạc vài chuyện về bí mật của đoàn tàu, nguyên lý hồi sinh của gió Tây và cả mẹo vượt đáy toa tàu số 3. Sau đó, cậu mới dừng bút. Do mẹo vượt đáy được viết quá chi tiết, nên khi vừa đặt bút viết xong chữ cuối cùng, một thông báo hiện ra trước mắt Tô Bạch Diệp. Bạn đã tạo ra một bản công lực trò chơi toa số 3. Tác giả phố Hoàng Kim Tô Bạch Diệp, hoàn thành 75%. Điểm tích lũy phát tán công lược 75. Bạn nhận được 10 lần quyền phát tán công lược này. Nếu công lược bị đánh cắp sẽ không tính vào số lần phát tán. Hình phạt khi công lược bị đánh cắp là 750 điểm. Chỉ phát tán đơn thuần sẽ không kích hoạt hình phạt. Khi được phát tán mà người chơi tương ứng chưa nộp điểm tích lũy thì việc sử dụng công lực này sẽ kích hoạt hình phạt. Nếu bản công lực này được phát tán quá 10 lần, bị nghi ngờ phát tán trái phép công lực không bản quyền, vui lòng liên hệ kịp thời với quản trị viên toa tàu tương ứng để mua thêm số lần phát tán. Bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ là trách nhiệm của mỗi người. Cái quái gì vậy? Dù cho mình có toàn quyền sở hữu bản công lực này thì số lần phát tán vẫn bị giới hạn. Muốn phát tán trên diện rộng thì còn phải nạp tiền cho quản trị viên nữa. Sao các người không đi cướp luôn cho rồi? Này Tiểu Mễ, tôi muốn gửi bức thư này cho Vương Lạc. Dùng loại rẻ nhất, mức độ bảo mật thấp nhất ấy. Tôi cho cô thêm 1 điểm tích lũy. Mắt Linh Anh trợ lý sáng rực lên, ngay lập tức hiểu ý của Tô Bạch Diệp. Giáo đầu đã viết thứ gì đó không được phép xem rồi. Hi, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Tô Bạch Diệp gác chuyện này sang một bên, cũng không nghĩ ngợi gì nhiều, rồi đứng dậy. Nhưng từ khóe mắt lại phát hiện ra, trên chiếc bàn trống không vẫn còn một bức thư chưa mở. Ngay khoảnh khắc ánh mắt cậu chạm vào nó, bức thư lại tự động mở ra. Chúng tôi không phải là kẻ thù, gửi thư này là để bày tỏ thiện chí. Chúng tôi biết cậu đã làm gì ở toa tàu số 2. Chúng tôi muốn chơi một trò chơi với cậu. Quá trình chơi sẽ không có bất kỳ nguy hiểm nào đến tính mạng. Thông qua trò chơi, chúng ta có thể hiểu rõ về nhau hơn. Nếu cậu sẵn lòng tham gia, hãy mang theo bức thư này rời khỏi không gian cá nhân. Nếu từ chối, cứ để bức thư lại đây. Nó sẽ tự hủy. Sẽ không ai biết chúng tôi đã từng liên lạc với cậu. Tinh hỏa sụp đổ, không có nguy hiểm gì sao? Thế thì tôi không chơi đâu. Thế này thì khác gì cấm dùng hacker chứ. Đối với bức thư kỳ lạ này, Tô Bạch Diệp có quá nhiều thắc mắc. Cậu ấy đã từ chối lời mời của đối phương và tiện tay hủy luôn bức thư đó. Nếu các người thực sự có bản lĩnh thì cứ trực tiếp kéo tôi vào trò chơi đi. Tiểu Mễ dọn dẹp sạch sẽ, chuẩn bị đi đến toa số 3 khu chợ tự do. Chợ tự do? Tại quán trà chợ đen, bức thư gửi cho Tô Bạch Diệp đã chuyển tới chưa? Chuyển tới rồi. Phó hội trưởng, tân binh này có vẻ thú vị đấy, lại có thể khiến Phương lão bản bay màu. Nhưng Tô Bạch Diệp đã chủ động hủy bức thư đó. Cậu ta từ chối chúng ta sao? Không, cậu ta đã đưa ra lựa chọn đúng đắn. Nếu một người mới thực sự tỉnh táo hơn người mà lại không đủ thận trọng thì ngược lại sẽ không có tư cách gia nhập công hội tinh hỏa. Nhân tài biết chủ động tiêu hủy mới là người tinh hỏa cần. Thời gian cũng sắp sắp rồi đấy. Bây giờ ra tay thôi, xâm nhập vào quyền quản trị của toa số 3, cưỡng ép kéo Tô Bạch Diệp vào trò chơi thu hoạch. Hacker đã vào vị trí, dự kiến mất khoảng 15 phút. Phó hội trưởng, ngài định đưa Tô Bạch Diệp trở thành thành viên cốt cán luôn sao? Không, tôi chỉ muốn xem cậu ta rốt cuộc sẽ lựa chọn thế nào thôi. 5 phút sau, Tô Bạch Diệp đang lướt không gian cá nhân thì ánh đèn trên đầu bỗng nhiên nhấp nháy lên hồi. Kích hoạt trò chơi trứng phục sinh, có tham gia không? 1. Gia nhập ngay lập tức. 2. Đọc quy tắc liên quan và đồng ý rồi mới gia nhập. Hai cái lựa chọn này thì khác gì hỏi ăn tại chỗ hay mang về cơ chứ? Tô Bạch Diệp dứt khoát chọn số 2, tiện thể thông qua trò chơi này để thăm dò một chút, thử xem thực lực của công hội tinh hỏa này đến đâu. Nếu đối phương có thực lực tốt
thì có thể liên minh để đối đầu với tổ công lược, san sẻ áp lực cho nhau. Sau khi đưa ra lựa chọn, quy tắc của trò chơi trứng phục sinh hiện ra trước mặt Tô Bạch Diệp. 1. Trò chơi trứng phục sinh không có bất kỳ nguy hiểm nào đến tính mạng. 2. Trong trò chơi có thể ẩn danh thay đổi hình tượng nhân vật. Vui lòng nhập ID trò chơi, lẩu. Thiết lập ID trò chơi thành công. 3. Tốc độ thời gian trong trò chơi khác với đoàn tàu. 1 năm bên trong bằng 2 giờ trên đoàn tàu. 4. Tất cả các nhân vật trong trò chơi có thể do người chơi đóng vai hoặc được tạo tự động. Nếu NPC do người chơi đóng vai bị bay màu trong trò chơi thì sẽ tự động thoát khỏi trò chơi. 5. Trong lúc Tô Bạch Diệp đang đọc quy tắc, không gian trò chơi cũng đang dần được tạo ra. Và ở một góc của không gian đó, có 2 bóng người đang nhìn xuống toàn bộ không gian. Việc xâm nhập quyền quản trị diễn ra suôn sẻ hơn dự kiến. Quản trị viên số 3 đang bị thương sao? Con rồng ngu ngốc đó không phải con người. Dù cho có chiếm giữ được vị trí quản trị viên thì cũng không thể sử dụng quá nhiều quyền hạn. Nếu là lúc Nguyên Đằng Giao còn ở đây thì chúng ta không đời nào xâm nhập thành công được. Nguyên Đằng Giao, mấy năm rồi không nghe thấy cái tên này. Sao tự dưng lại nhắc đến hắn? Tên đó thực sự vẫn còn sống sao? Ai mà biết được. Năm đó phó hội trưởng rất coi trọng Nguyên Đằng Giao. Công hội đã dốc không ít tài nguyên vào đó, thậm chí còn tìm mọi cách để giúp hắn có được thân phận quản trị viên toa số 3. Kết quả thì sao? Nguyên Đằng Gia đã phản bội phó hội trưởng, trực tiếp gia nhập tổ công lược luôn. Nếu không phải do nội chiến trong tổ công lược thì hắn cũng chẳng mất tích đâu. Bài học năm đó vẫn còn dành ra đấy. Hiện giờ, phó hội trưởng lại coi trọng một tân binh tên Tô Bạch Diệp. Lúc này nhắc lại chuyện cũ của Nguyên Đằng Giao, ý đồ đã quá rõ ràng rồi. Công hội tinh hỏa không thể đi vào vết xe đổ đó một lần nữa. Thôi bỏ đi, không nói chuyện này nữa. Mà lần này là trò chơi trứng phục sinh gì thế? Thì tôi cũng vội vàng chọn đại một cái thôi. Ơ kìa, là Nguyên Đơn vắng mặt. Cái trò này thì có vấn đề gì sao? Nếu tôi nhớ không lầm thì đợt kiểm tra gia nhập của Nguyên Đằng Giao năm đó cũng chính là trò chơi trứng phục sinh này. Có cần đổi cái khác không? Không kịp nữa rồi. Chúng ta hãy gia nhập trò chơi để quan sát ở cự ly gần xem Tô Bạch Diệp sẽ đưa ra quyết định thế nào trong trò chơi. Như vậy khi viết báo cáo, độ tin cậy cũng sẽ cao hơn một chút. Được. Người chơi người qua đường giáp linh sĩ đã gia nhập trò chơi. Người chơi người qua đường ất mèo đen đã gia nhập trò chơi. Lúc này, lời giới thiệu trò chơi đang hiện ra trước mắt Tô Bạch Diệp. Đây là một phiên tòa xét xử mà Nguyên Đơn vắng mặt. Bị cáo đã ra tay xử lý một người một cách tàn nhẫn. Bạn trong vai một luật sư có thể chọn đòi lại công lý cho Nguyên Đơn, hoặc chọn giúp bị cáo thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật, hoặc cũng có thể khoanh tay đứng nhìn. Mỗi một lựa chọn của bạn đều sẽ thay đổi hoàn toàn diễn biến của trò chơi này. Khi trò chơi kết thúc, sẽ căn cứ vào mức độ ảnh hưởng của bạn để đưa ra phần thưởng đặc biệt. Dù thế nào đi chăng nữa thì đây vẫn là một phiên tòa mà Nguyên Đơn chắc chắn sẽ vắng mặt. Trò chơi Nguyên Đơn vắng mặt đang được tải. Bên ngoài tòa án, 2 phóng viên đang tán gẫu với nhau. Sao ông cũng chọn làm phóng viên vậy? Trong trò chơi trứng phục sinh này, hầu hết các năng lực đều bị hạn chế và không thể sử dụng. Nghề nghiệp là quan trọng nhất. Đã định viết báo cáo thì chắc chắn phóng viên sẽ là người có thể khôi phục lại toàn bộ sự thật của vụ việc một cách khách quan nhất. Lần trước Nguyên Đằng Giao vượt đại hoàn mỹ cũng là do tôi dùng thân phận phóng viên để ghi lại đấy. Tô Bạch Diệp đã hoàn thành việc đặt ID trò chơi, lẩu. Cái tên quái quỷ gì vậy trời? Nghề nghiệp, luật sư, kỹ năng nghề nghiệp, giao tiếp hiệp hội, giám định vật chứng. Cậu ta không chọn kỹ năng biện hộ sao? Kỹ năng nghề nghiệp cốt lõi của luật sư chính là biện hộ mà. Vậy mà lại bị Tô Bạch Diệp ngó lơ luôn. Trái lại cậu ta lại chọn cái kỹ năng tích lũy vô dụng này làm kỹ năng cốt lõi. Cậu ta thậm chí còn không chọn dụng cụ đặc biệt nào. Cậu ta đã đổi hết các dụng cụ đặc biệt thành vốn khởi nghiệp rồi. Nguyên Đằng Giao hồi đó đã chọn một món đồ chơi. Lựa chọn này cũng táo bạo thật đấy. Nếu không được huấn luyện chuyên nghiệp thì tỷ lệ bắn trúng của đồ chơi là cực kỳ thấp. Nguyên Đằng Giao rõ ràng là đã từng tiếp xúc với đồ chơi từ trước rồi. Bình thường người ta cũng sẽ chọn chút dụng cụ đặc biệt để phòng thân. Dù sao thì Tô Bạch Diệp vẫn chỉ là một tân binh thôi. Cậu ta mới đến đoàn tàu lạc lối chưa được bao lâu, nên chưa biết được thế giới này tàn khốc đến mức nào đâu. Càng chưa nhận thức được sự cần thiết của việc trang bị cho bản thân. Thấy một trò chơi không có nguy hiểm đến tính mạng thì liền nảy sinh tâm lý chủ quan rồi. Ý ông là Phương lão bản đã bay màu dưới tay một tân binh như vậy sao? Vừa nghe thấy 3 chữ Phương lão bản, người qua đường giáp liền im bặt. Trong công hội, một trong những lịch sử đen tối nhất của ông ta chính là việc từng bị Phương Lâm trấn lột. Phương Lâm lại chỉ hoạt động ở 3 toa tàu đầu tiên, nên ngay cả khi muốn trả thù cũng chẳng tìm được cơ hội nào cả. Nói đi cũng phải nói lại, cậu ta chính là ân nhân của ông đấy. Việc xử lý Phương Lâm coi như là đã trút được một cơn giận cho ông rồi. Đi thôi, đi gặp vị ân nhân của ông một chút nào.